Phạm Quỳnh Anh, Quang Huy cuối năm 2016, đầu 2017, hôn nhân của vợ chồng Phạm Quỳnh Anh, Quang Huy liên tục phải đối mặt với nghi án trục trặc. Nhiều bằng chứng bất thường của cặp vợ chồng nổi tiếng được chỉ ra trên mạng xã hội. Đặc biệt, họ ngó lơ không nhắc tới bạn đời trong mọi chia sẻ. Sau gần 1 năm không đồng hành từ sân khấu đến đời thường, tháng 9 vừa qua, thông tin Phạm Quỳnh Anh và ông xã Quang Huy đã hoàn tất thủ tục ly hôn sau 6 năm chung sống rộ lên mạnh mẽ. Không để đời tư trở thành chủ đề bàn tán của mọi người, ngày 22 tháng 10, đạo diễn thần tượng đã chính thức xác nhận đường ai nấy đi với Phạm Quỳnh Anh dù họ đã có 2 con gái chung. Ông bầu Quang Huy cho biết, khi ấy hồ sơ ly hôn đã được gửi lên Tòa án Nhân dân quận 3, thành phố Hồ Chí Minh và đang trong quá trình thụ lý. Tiếc nuối cho mối tình 16 năm, nhiều người cũng tò mò về nguyên nhân dẫn đến ly tán của cặp vợ chồng ngôi sao. Trong khi người trong cuộc từ chối bình luận để tránh tổn thương con nhỏ, trên các diễn đàn mạng lại lan truyền thông tin trái chiều xoay quanh câu chuyện này. Theo đó, nguyên nhân tổ ấm của Phạm Quỳnh Anh, Quang Huy tan vỡ được cho là có sự xuất hiện của người thứ ba, một nữ ca sĩ nổi tiếng. Sự việc càng trở nên gay cấn hơn khi dân mạng đồn đoán nữ ca sĩ Bảo Anh là con giáp thứ 13 dù trước đó cô chơi thân với đàn chị họ Phạm. Ngày 5 tháng 12, Bảo Anh chính thức lên tiếng bác bỏ tin đồn cô là kẻ thứ ba phá hoại cuộc hôn nhân 6 năm của Quang Huy, Quỳnh Anh. Minh chứng cho những điều mình đưa ra, tình cũ của Hồ Quang Hiếu công khai đoạn tin nhắn qua lại giữa cô và ca sĩ họ Phạm. Trái ngược với ồn ào bên ngoài, đương sự của vụ việc là Quang Huy và Phạm Quỳnh Anh lại im lặng không xác nhận dù được Bảo Anh tag thẳng tên trên mạng xã hội. Trương Quỳnh Anh, Tim cũng như Phạm Quỳnh Anh, Quang Huy, hôn nhân tan vỡ của Trương Quỳnh, Tim cũng khiến cả showbiz nháo nhào. Tháng 5 năm 2017, thông tin ca sĩ họ Trương và ông xã đã hoàn tất thủ tục ly hôn gây xôn xao dư luận. Theo nguồn tin từ tòa án xác nhận, Trương Quỳnh Anh là người chủ động đệ đơn ly hôn và nhận quyền nuôi con trai. Tuy nhiên thông qua người quản lý truyền thông, chị ruột của nữ ca sĩ lại khẳng định không có chuyện em gái mình và Tim đôi ngả chia ly như dư luận bàn tán. Nhưng không lâu sau đó, Tim xóa 2 chữ QA trên ngực trái và thay thế bằng hình trái tim mới, trong khi nữ diễn viên bóng ma học đường thông báo chính thức ly hôn. Tuy nhiên, dòng trạng thái ly hôn nhanh chóng được Trương Quỳnh Anh xóa bỏ sau ít phút đăng tải. Khi thông tin gia đình tan vỡ đang lan truyền, Trương Quỳnh Anh lại vướng nghi án có quan hệ ngoài luồng với Bình Minh sau khi loạt hình ảnh thân thiết trên mức tình bạn của cả hai bị phát tán. Đối diện với sóng gió, cặp vợ chồng ngôi sao luôn đồng lòng bên nhau. Đáp trả trước tin đồn hôn nhân trục trặc, Tim cũng công khai bảo vệ bà xã khi Trương Quỳnh Anh vướng về bối tình ái ngoài luồng. Sau 1 năm chơi trò Tim dư luận, tháng 7 năm 2018, Tim đã chính thức xác nhận hôn nhân của anh và Trương Quỳnh Anh chấm dứt. Nói về góc khuất phía sau cuộc hôn nhân dang dở, Tim tiết lộ cả hai không tìm được tiếng nói chung và cũng không còn muốn nỗ lực cố gắng hàn gắn. Cả hai thấy mọi thứ nhẹ nhàng hơn khi trở thành những người bạn. Về bé Sushi, theo như phán quyết của tòa án thì Tim hiện là người nuôi con. Tuy nhiên, do cả hai vẫn chung nhà nên cả Tim và Trương Quỳnh Anh đều cùng nhau chăm sóc. Ngọc Quyên và bác sĩ Việt kiều Richard Lê kết hôn ngày 25 tháng 1 năm 2014 tại Mỹ.
Cuộc hôn nhân chóng vánh sau 4 tuần yêu đương từng khiến chân dài làng Mốt bị dị nghị kết hôn vì tham tiền, ham thẻ xanh nên bỏ xứ, bỏ cha mẹ. Bỏ qua thị phi, Ngọc Quyên lên đường theo chồng định cư. Tưởng rằng hạnh phúc sẽ tròn đầy khi con đầu lòng chào đời vào tháng 1 năm 2016, nhưng rồi tổ ấm của Ngọc Quyên lại liên tục vướng nghi án rạn nứt sau khi bức ảnh chụp lá đơn ly hôn được cô đăng tải trên mạng xã hội. Giải thích vì trang cá nhân bị hack, ngôi sao sinh năm 1988 sau đó thừa nhận cả hai có quá ít thời gian tìm hiểu trước cưới dẫn đến bất đồng quan điểm khi chung sống. Tuy nhiên, cô và ông xã vẫn cố gắng bỏ qua vì con. Sau 4 năm an yên, thời gian gần đây cặp vợ chồng ngôi sao vướng nghi án trục trặc. Ngọc Quyên công khai nói lời xin lỗi vì đã làm khổ mẹ, khiến mẹ phải bay từ Việt Nam sang Mỹ thăm con gái khi cô gặp chuyện ở xứ người. Ngày 30 tháng 10, bác sĩ Richard Lê chính thức xác nhận tổ ấm của anh và Ngọc Quyên đã tan vỡ vì không tìm được tiếng nói chung. Sau 1 năm đóng lệ phí vì là người chủ động đệ đơn, Ngọc Quyên chính thức nhận được giấy chứng nhận ly hôn vào tháng 4 năm 2018. Gạt nước mắt sau nỗi đau hôn nhân, Ngọc Quyên an hưởng cuộc sống bên con. Chồng cũ làm tròn trách nhiệm với con trai sau khi ly hôn. Tôi chỉ muốn yên ổn để nuôi con. Má mất mới buồn. Hãy mừng khi tôi ly hôn, cựu mẫu quả quyết. Diva Hồng Nhung khép lại nỗi buồn cuộc hôn nhân đầu tan vỡ. Hồng Nhung tìm được tình yêu mới bên Kevin Gilmore, người đàn ông mang quốc tịch Mỹ. Nữ ca sĩ và chồng đính hôn vào năm 2007 và 3 năm sau thì làm đám cưới. Tuy nhiên, 1 năm sau thì cặp vợ đôi mới chính thức xác nhận về chung một nhà trên truyền thông. Tổ ấm càng đong đầy hạnh phúc khi cô bỗng mang bầu ở tuổi 42 và sau đó sinh đôi long phụng. Vợ chồng nữ ca sĩ đặt tên cho hai con là Aiden và Lee, tên gọi ở nhà là Tom và Tép. Cặp nhóc tỳ song sinh nhà Hồng Nhung luôn gây sốt mạng xã hội với vẻ đẹp lai dễ thương như thiên thần. Sau 7 năm mặn nồng, Hồng Nhung một lần nữa đứt gánh giữa đường. Đúng ngày gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6, Diva làng nhạc công khai tan vỡ cuộc hôn nhân bấy lâu được coi là viên mãn. Vậy là đã trải qua 2 lần đỏ, cô vẫn chưa có được tổ ấm trọn vẹn khi tuổi tác ở ngưỡng ngũ tuần. Chấp nhận thực tế theo cách đỡ đau khổ nhất khi hôn nhân đi vào ngõ cụt, nhưng Hồng Nhung cho biết dù mặc áo giáp nào, cô cũng sẽ bị xuyên thủng khi biến cố chạm tới con cái. Vì thế, nữ diva tự vực dậy bản thân, tất bật với công việc và chăm sóc các con. Được biết sau ly hôn, Hồng Nhung đảm nhận việc chăm sóc 2 con tại căn hộ ở thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi tháng, chồng cũ chu cấp 100 triệu đồng cho hai nhóc tỳ Tom, Tép bao gồm các chi phí học tập, thuê người giúp việc. Sao Việt chi tiết bất thường trong tin nhắn phủ nhận bắt gian tại trận của Bảo Anh với Phạm Quỳnh Anh. Sao Việt hồ sơ sao Ngọc Quyên xưa là siêu mẫu tai tiếng từng vài lần tự tử, giờ làm mẹ đơn thân chỉ vì yêu dại khờ.